Giữa thế giới đầy những bon chen, toan tính và hơn thua, con người ngày càng sợ hy sinh. Người ta dễ yêu khi được đáp lại, dễ cho đi khi có lợi, nhưng lại e ngại khi phải chịu mất mát. Thế nhưng, chính Chúa Giêsu đã cho chúng ta thấy một tình yêu khác, tình yêu hy sinh, một tình yêu không đòi hỏi, không toan tính và sẵn sàng hiến dâng tất cả. Trên đồi Golgotha năm xưa, Chúa Giêsu đã giang tay trên thập giá, không phải vì Ngài yếu đuối hay thất bại, mà vì Ngài yêu đến cùng, yêu đến nỗi sẵn sàng chịu chết để cứu độ nhân loại. Trên thập giá, Ngài không chỉ chịu đau khổ thể xác, mà còn chịu đựng sự phản bội, cô đơn và bị bỏ rơi. Nhưng giữa tất cả những điều đó, Ngài vẫn nói: Lạy Cha, xin tha cho họ, vì họ không biết việc họ làm. Đó là đỉnh cao của tình yêu biết tha thứ trong đau khổ, biết cho đi dù bị tổn thương. Thập giá không còn là biểu tượng của nỗi đau, mà trở thành biểu tượng của tình yêu vĩ đại nhất. Bởi vì trên thập giá, Chúa Giêsu đã biến nỗi đau thành ơn cứu độ, biến sự mất mát thành chiến thắng của tình yêu. Tình yêu hy sinh không phải là điều xa vời, chỉ dành cho các thánh. Nó hiện diện trong đời sống hàng ngày của mỗi chúng ta. Khi người mẹ thức trắng đêm chăm con, khi người cha âm thầm chịu vất vả để lo cho gia đình, khi ta biết nhường nhịn, tha thứ hay giúp đỡ người khác mà không mong được báo đáp. Mỗi hành động yêu thương ấy, dù nhỏ bé, đều phản chiếu ánh sáng của thập giá. Chúa không mời gọi ta tìm kiếm đau khổ, nhưng Ngài mời gọi ta biết yêu trong mọi hoàn cảnh, kể cả khi phải chịu thiệt thòi. Bởi chỉ có tình yêu hy sinh mới làm cho thế gian bớt lạnh lẽo và trái tim con người được chữa lành. Tình yêu ấy không phải là sự yếu đuối, mà là sức mạnh của lòng nhân ái, là ngọn lửa thiêng làm tan chảy băng giá của ích kỷ và hận thù. Khi ta nhìn lên thập giá, hãy nhớ rằng đó không chỉ là hình ảnh của đau khổ, mà là lời chứng sống động của một tình yêu vô điều kiện. Chúa Giêsu không yêu bằng lời nói, mà bằng hành động, bằng chính sự hy sinh của Ngài. Và Ngài mời gọi ta cũng bước theo con đường ấy, yêu như Ngài đã yêu. Nếu hôm nay bạn đang cảm thấy mệt mỏi hay tổn thương vì yêu thương ai đó, hãy nhớ, tình yêu thật sự luôn đòi hỏi hy sinh. Nhưng chính trong hy sinh ấy, ta tìm thấy bình an và hạnh phúc đích thực. Bởi vì nơi nào có tình yêu hy sinh, nơi đó có Thiên Chúa hiện diện. Thập giá là gương sáng, là minh chứng rằng tình yêu chân thật không bao giờ mất. Nó chỉ hóa thành ơn lành để cứu rỗi và thánh hóa cuộc đời. Hãy đăng ký kênh để nghe và xem video mới nhất.